anh em mình khổ lắm. Trời ơi. Thôi giờ mình quen chơi thôi, đừng có quen thiệt. Vậy là bé Hằng có ý định là qua đường với em Đó, thôi. đừng qua đường nghe em tổn thương chị. Trời ơi, đó anh ôm chắc anh xấu lắm, xấu lắm, xấu lắm. Đêm là nghe điện thoại reo rồi tin nhắn bon bon bon. Anh ngủ chưa? Rồi. Mình nên, anh nói là mình nên ngưng nhẹ cái chỗ này đi. Em có thấy hồi nãy giờ anh chị luôn ghi sai ngữ pháp của người ta. Ví dụ như đừng bao giờ hết yêu chồng thì nó đúng cái câu hỏi. Với em nghe nè, nếu mà riêng về ngữ pháp, từ ngữ Việt Nam ngày xưa là cán sự văn đó. Nhưng bây giờ chương trình cho có 5 giây để viết thôi, nhưng mình nên ngắn tắt, vắn tắt. Bây giờ em phân tích nè. Tới phiên bây giờ, tới phiên tao hỏi. Nghe đây, mày sẽ thấy được sự trả thù ngọt ngào của anh. Đây. Anh chỉ nhớ nhẹ tại vì em không có la hại anh. Đâu đưa đây anh hỏi cho. Giờ nó năn nỉ, vợ chồng mình kìa. Nè hai đứa à, bây giờ tới hai vợ chồng chị. Đây là một sự tra tấn chứ không phải là tra hỏi nữa. Câu hỏi dành cho vợ chồng của anh Tâm và Phương Hằng. 1. Em phải nhìn nha, đừng cho hai tụi nó liếc nhau. Thói quen nào của chồng mà vợ cho là đáng yêu nhất? 1, 2, 3, 4, 5. Rồi, Bây giờ cũng chưa kịp nhớ luôn nè. cái gì đó, đừng có la lớn, tao la hết tiếng tụi bay luôn, tụi nhắc không nghe đâu. Sao? Cái gì? Sai, đưa lên liền. Đây. Dọn dẹp sai. Còn thằng kia nó ghi nè, hồi nãy mà nói anh gì? Sai về ngữ pháp hả? Thằng chồng mà nó sai chính tả luôn rồi. Người ta là gãi lưng là giống ngã. Ủa câu hỏi sao vậy mà tự nhiên vậy? Thói quen nào của chồng mà vợ cho là đáng yêu nhất? Thì cái thói quen dọn dẹp nhà của chồng là vợ thấy đáng yêu nhất. Còn thói quen gãi lưng là vợ bị bắt buộc gãi lưng của chồng chứ bộ. Hành động lãng mạn nhất mà chồng dành cho vợ là gì? Trời ơi. Đưa lên liền, khỏi nói luôn. Ăn tối cùng nhau, nấu ăn, sai. Tiếng Anh nó gọi là heo, hiểu không? Còn tiếng Việt nó gọi là sai. Ăn tối với lại nấu ăn nó khác nhau. Muốn ăn tối mà phải nấu ăn. Đó. Không sai. Không nấu làm sao mà ăn tối được. Sai rồi, 2 câu sai hết. Đây, câu hỏi số 3. Vợ thích nhất điểm gì trên cơ thể chồng? Rồi câu số 3 nè. Chồng thích nhất điểm gì trên cơ thể vợ? Cái gì? Rồi, sai luôn. Lòng đi. Tất cả, còn đây là nụ cười. Điểm gì là một điểm thôi. Giờ tại sao thích nụ cười? Em rất thích những chàng trai mà có nụ cười tươi. Sao thích chồng mà mình không thấy chàng trai có nụ cười tươi? Cái gọi là tiếng sét ác tình đầu tiên là cười cái là dính cháu rồi. Thằng nào cười cũng dính cháu hả? hả? Có nửa miệng à. Thằng nào cười cũng dính cháu hả? Cái này anh hiểu là qua cái này không là anh biết chương trình này là chắc vợ chồng em cần phải đi xem lại nha. Không biết tại sao cưới nhau nữa nha. Câu kế tiếp, hãy cho biết cân nặng của vợ. Em hay bị lên xuống Ôi đừng nói tào lao. Từ từ, em chưa có ghi xong, em đang suy nghĩ hiện tại. Hiện tại không có nói hiện tại không có nói cũng sai luôn. Cái 45, cái 44 là sao? em định ghi 45 rồi biết xong. Em có quyền giải thích với chồng của em. Bé nay tại vì chồng em bắt em giảm cân nên em đã xuống được 1 kg. Tại vì đúng thực tế là em 45 kg nhưng mà tại lên chương trình em tự giảm 1 kg. Có sự thay đổi 44 cộng 1 là 45. Cho tại chương trình nó ngắn quá, có 5 giây nó khi không kịp cộng 1. Cho 1 điểm, cho 1 điểm. Ôi em đã có được 1 câu làm vốn. Vợ thích bày tỏ tình cảm bằng cách nào? Giống như hồi nãy thôi, hôn thấm thiết, ôm chồng bất ngờ hay là chỉ là khoát nhẹ thôi. Đó. Sao? Em xài nữa quá. Em xài nữa quá. Trời ơi, thực ra từ nãy giờ nó sai hết. Vợ tôi là nó thương quá, nó nhắc luôn bên kia ghi 1, bên kia ghi 1 mà nó vẫn ghi 2. Có nghĩa là sao? Có nghĩa là vợ chồng mày hiểu lắm rồi đó.
Mình xóa nhẹ luôn đi em, để con kia thấy. Mày có sửa là số 1 luôn không? Sai hết rồi. Chuyến này về banh toán. Anh nghĩ là tụi em phải nên đi hưởng thêm một lần chăn mật nữa đi thì nó sẽ hiểu nhau hơn nha. Chồng và vợ ai ghen nhiều hơn? Cái gì vậy? À được rồi, ok, lần này tụi nó đúng. Đúng. Ghen sao đâu? Lý do ghen? Cái gì em cũng ghen được hết anh ơi. Cái gì em cũng ghen được hết anh ơi. Để em kể cho anh nghe một cái kỷ niệm. Rồi, kể chuyện đêm khuya. Là cái hồi mà tụi em mới yêu nhau, sau đó cái là những cái bạn gái khác vẫn còn ve vãn. Xong tới thời điểm mà chúng em nói chuyện là đăng ký kết hôn rồi, nhưng mà mình không có công khai cho người ta biết. Mấy bạn nó vẫn nhắn tin cho chồng em là bạn gái thôi mà, anh làm gì phải sợ, đâu phải vợ đâu. Hôm đó giờ em muốn cầm cái hôn em up lên thẳng lên Facebook. Cuối cùng anh ấy giải thích sao? Rồi em giải thích sao? Có đập điện thoại với anh không hay sao? Không, em đâu có đập điện thoại nữa. Mấy người đó là quá khứ rồi, đâu có hiện tại đâu mà lo nghĩ. Quá khứ rồi, ok. Ra anh có một cái chiêu thức cũng rất là hay, đó là đập điện thoại, hiểu không? Đập là để tiêu hủy luôn. Đập mấy cái rồi bây giờ không còn tiền mua nữa nên hết đập. Không, mình qua cái khác đi nha. Từ xưa giờ em quen ai em đâu có giờ em cho lên Facebook đâu. Là từ lúc em quen vợ em là người đầu tiên lên Facebook của em đó. Là xong là người đầu tiên lên Facebook là xong rồi là em lấy luôn làm vợ đó. Đúng rồi đó Hằng, đừng có ghen, bởi vì sao? Mình không phải là người duy nhất nhưng mình là người được thương nhiều nhất là được rồi. Không có người cuối cùng, đúng rồi. Có nghĩa là được, thì tôi cũng được vậy luôn không? Xạo mà an ủi, tào lao. Rồi, vô. Khi ghen, vợ thường biểu hiện như thế nào? Nhớ câu lầm lì này không? Đừng ghi chỉ lầm lì nha, kỳ lắm á. Hay là y đùng. Rồi, đây. Hỏi tới tấp. Im lặng. Hiểu nhau chưa? Hiểu ghê chưa? Nó hiểu nhau, nó từng chân tơ kẻ tóc. Đưa bên đây nữa nè, đó, đưa bên đây luôn nha. Thấy rõ ràng. Bởi những ngày qua ta đã thật sự không thể hiểu nhau. Cảm giác trong em là chi? Cảm xúc trong Để em giải thích, có nghĩa là như vậy nè. Em có quyền giải thích trước tòa, nhưng mà em nhớ những lời của em sẽ là... Có nghĩa là hồi nãy em định ghi là cô im lặng rồi, nhưng mà là im lặng. Nhưng mà chỉ là im lặng chút xíu thôi, nhưng mà khi mà em nói một câu là hỏi tới tấp. Em hỏi một câu là em có quyền giải thích, anh cũng có quyền nghe và khán giả cái đài cũng có quyền nghe và thông cảm được cho em vì em muốn giải thích, nhưng mà thật ra sự thật thì nó hoàn toàn khác biệt, vì một cái nó hỏi tới tấp có nghĩa là động từ một cái gì đó gọi là, còn cái im lặng là vậy nè. Ha, vậy thôi. Ok, còn em muốn giải thích gì nữa không? Không thì mình pha câu này. Lần vợ chồng cãi nhau gần đây nhất là khi nào? Đừng nhìn qua đó. Đừng nhìn qua Đúng đó. rồi, đúng rồi. Có nghĩa là nó xóa đi. Em có thấy hồi nãy giờ anh chị luôn ghi sai ngữ pháp của người ta. Nhưng mà bây giờ chương trình cho có 5 giây để biết thôi, nhưng mình nên ngắn tắt, vắn tắt. Bây giờ em phân tích nè. Tới phiên bây giờ, tới phiên tao hỏi nè. Nghe đây. Mày sẽ thấy được sự trả thù ngọt ngào của anh. Đây. Đúng rồi. Đây, nói về từ ngữ nha. Cái đây là ít tranh luận nè. Ít tranh luận có nghĩa là vẫn có tranh luận. Chính sao? Tiếng Mỹ gọi là exactly. Nghe. Còn cái này là không có cãi. Nghe. Lâu rồi không cãi. Có nghĩa là không cãi luôn. Nghe. khán giả hỏi thì công tâm anh ơi, họ sẽ thấy được. Ok, tại em tên Tâm mà. Mày cãi là anh đâu, thiệt. Ok, lần này tụi nó đúng. Đúng. Câu cúng cùi. Nếu có một điều ước vợ muốn chồng thay đổi điều gì nhất? Phá sổ. Rồi coi. Cố gắng cho công việc bớt cằn nhằn, chở vợ đi chơi khi rảnh rỗi hơn và đi chơi nhiều hơn. Thôi bây giờ nè, nói gì cho khán giả đi, thông cảm là tại vì thật ra đây chỉ là, thật ra quý vị,
Đây chỉ là một cuộc game show chơi cho vui thôi, chứ vợ chồng tụi nó hiểu nhau lắm. Tôi để Quyên nhìn thấy nè, là nó cố ý ghi sai thôi, chứ thực tế là tụi nó hiểu nhau lắm. Tại anh Tâm hay gọi là kỹ tính, là em làm gì cũng hay cằn nhằn rồi chở em đi chơi nhiều hơn, rồi tại vì anh muốn tốt cho công việc nên anh đang làm việc rất là tốt. Nhưng mà anh phải anh quên chở em đi. Vậy là em vẫn lái vô được cái đó. Đó. Hay quá. Không, vậy mới là vợ chồng. Tại vì em nói là em hay có là gọi là đầu đuôi rõ ràng, nên nhiều khi một cái bạn biết không đủ thì em biết ý này, chồng em phải biết cái ý tiếp theo của em thì nó mới ra được đúng một cái. Anh hiểu, có nghĩa là xứng lứa vừa đôi. Hồi nãy giờ toàn là giống như là bổ sung tuy cho là nhau. sai nhưng mà là cái ý trước Đó. ý chồng với vợ là giống như một bước hai gì đó, là đi cung kế nha. Phải có quy trình. Quy trình. thôi thì theo anh bây giờ vậy nè, mình ăn đi nha, chứ giờ không biết nói gì nữa hơn á. Dạ ăn đi nha. Chúng ta đã trải qua được nửa lịch trình và đã khá mệt. Bây giờ chúng ta sẽ vào một cái phần gọi là nghỉ ngơi thảnh thơi. Nghỉ ngơi còn thảnh thơi nữa hả? Đây đọc cho nghe. Đổi kéo thành viên giữa hai cặp vợ chồng trải nghiệm việc đạp vịt và câu cá. Vậy là bây giờ mình được trở về tuổi thơ chị Nga. Chị với anh Tâm sẽ đạp vịt, em với anh Long sẽ câu cá. Em nghĩ là công việc câu cá nó mệt mỏi hơn tại nó cần trí tuệ. Rồi. Mà thật ra đúng là vậy, là phân chia cũng đúng thôi. Tại hai chị em người ta hiểu ý nhau quá mà ngăn nắp quá mà nên đi với nhau. Còn hai anh em bày hày mình đi với nhau là được, đúng không? Ok. Cá ơi, căng cầu đi cá ơi. Cái gì bà Cóc? Bà hát vụ cá này phải im lặng rồi nó mới tới, nó ăn mồi. Bà hát là nó chạy đó, bà làm như bà là cô Tắm vậy á. Anh không thấy em hát thì quá hay luôn, phải thu hút cái con cá nó bơi lên thì mình cho mình câu. Rồi em hơi là có tiếng hát này á, chứ không có là cũng mệt á. Tiếng hát ác tiếng hát. Nhưng cái tiếng hát không ác, tiếng hát rồi đâu nghe. Mà cất lên một cái không hiểu làm sao luôn á nha. Con này đạp lùi nó đi mà đạp tới nó không đi, không hiểu. Vậy bây giờ mình cứ đập lui thôi. Về vô chỗ mát là được. Qua đây là mình sao nó lại hướng này ta? Nó không chịu đi thẳng. Lần hai chị em đuối. Phải đứng luôn vậy anh nội. Em nói thiệt với anh á, em rất có kinh nghiệm câu cá. Tại vì nhà em gần cầu. Mà cái đó giật lên anh. Ý trời ơi. Dính thiệt. Chứ anh gách thiệt rồi. Cái để đây chứ. Em thấy nó nãy giờ thấy chưa? Và sao em nhìn hoài vậy? Con cá khổng lồ đó làm em phân tâm quá. Thật ra em làm anh cũng lo. Đó lý do tại sao mà anh rất sợ đi, mặc dù kêu đi biển mà không bao giờ anh ra tắm biển hết. Anh không dám bơi là vì sao? Anh bị một cái ác cảm từ hồi nhỏ là gì không? Anh coi phim Hàm Cá Mập. Anh thấy nó gọi là táp vậy đó, cho nên anh rất là sợ. Thật ra anh Long anh cũng có một cái điểm thấy thương nhất á, là anh cũng nhát đi bác sĩ lắm, là hai vợ chồng đi. Anh sợ nó thành tinh nữa, hiểu không? Thôi để mình chỉ tư thế lại đi nha, vậy cho nó ăn, cho nó lọc. Tưởng chọn cái việc câu cá là nhàn hạ, như tâm lý còn căng thẳng hơn. Tâm lý còn căng hơn nữa. Hay gì nãy vô anh thấy cái gì cá khủng. Đây, mặc dù là câu cái lưỡi không có mồi mà vẫn dính cá. Cái này dạ gọi là anh giống là Khương Tử Nha câu chờ thời á. Giống như là thời chắc kỳ này là về chắc cảm ơn chương trình luôn. Có nghĩa là báo hiệu là thời nó tới rồi, hiểu không? Em với Hằng thì nói chung thì tại vì Hằng rất là tốt nhiều việc có gì. Hằng là một cô gái mà em nói thiệt, nhiều khi không phải là mình khen vợ mình, nhưng mà tại vì Hằng rất là chịu khó đi làm, chịu khó đi quay, siêng năng mọi thứ. Chỉ có cái là những cái việc nhà á, thì Hằng rất là lười làm. Anh có biết ngày đầu tiên quan tâm đó là em không biết nấu ăn. Cái là ba mẹ nấu ăn sẵn cho em khi mỗi lần em về nhà. Đồ thì ba mẹ cũng giặt ủi, chứ mà tất cả em chỉ đi diễn rồi em về, đi diễn rồi về. Quen cuộc sống nó 20 mấy năm trời, tự nhiên đùng cái bắt mình thay đổi cuộc sống. Nó bị đảo lộn cuộc sống của mình á anh.
vợ em với em là giống như là bình đẳng á, nghĩa là em làm được việc gì cho vợ mình thì mình cố gắng mình làm thôi. Chỉ mong là sau này cổ bắt đầu có con rồi thì phải chăm chút cho gia đình hơn, chứ không phải là cái gì cũng để em làm, không là nó cũng không có đúng. Theo anh á thì cái người phụ nữ á, khi sống bố mẹ thì phải như thế nào thì không cần biết, nhưng mà khi đã ra riêng sống với chồng mà thì em thường thường em bé thường thường là mẹ thường bảo con thân gái đụng chồng mai cái mốt nó còn đi lấy chồng đó. Giờ thì ba má kêu chứ mà lấy tấm thân là con lòng đó, cái câu đó là như vậy thì Thật ra điểm xấu của em nhiều hơn của anh Tâm. không, thường thường phải vậy em ơi, chứ được vợ được chồng rồi chắc thế gian này chắc tiêu hết rồi nha, gia vị cuộc sống nha. Câu cá để cho tâm mình tỉnh anh em, mấy anh em mình không có đi câu cá được đâu, tại vì Tâm không có tịnh nữa. Cũng không có khó tịnh được, tại vì thật ra anh cũng sẵn của em đây, anh nhờ em chút việc. nhà em có hối lộ. Em mà không bao giờ mà bỏ cái tính tiền bạc hết trơn vậy á Hằng, thiệt luôn. Thì bây giờ nhờ giả mà ba em ăn một chầu cũng được, em đâu có nói tiền đâu. Ok, anh nhớ không lầm làm tính ăn ốc đúng không? Vâng. Rồi thôi chuyện đó từ từ tính sau nha. Thật ra Nga rất là dễ thương, em cũng biết mà, cái chuyện tốt thì mình không nói rồi, nhưng mà anh thấy Nga có một cái khuyết điểm là bướng. Cái đó mà giữ quá một cái ý kiến của mình á, nó đâm ra bảo thủ, đâm ra ngang bướng thì nó không có tốt. Anh cũng muốn nói em già, ví dụ chị em mình nói chuyện với nhau á, chị em của em chứ chị em nói chuyện với nhau thì em nói nghe bớt cái đó lại chút xíu. Ảnh có, thật ra ảnh cũng có những nỗi buồn, nhiều vấn đề về công việc. Ảnh uống đi, ảnh giống như giải sầu thì thôi mình cũng nói, nhưng mà uống nhiều quá cũng không tốt. Mà em biết bây giờ có con nữa, thật sự bây giờ có con là điều chị lo à. Không phải gì chứ tự nhiên ảnh có gì biết làm sao giờ. Đúng rồi, tại con chị cũng còn nhỏ. Rồi chị nói chung có nhiều cái để suy nghĩ lắm, nên là chị thật sự rất là muốn ảnh giảm lại. Thương Nga thì anh thương nhiều, nếu mà không thương thì không thể nào cưới nhau được. Có khi nào mà anh nghĩ là cái chuyện mà bướng bỉnh của chị Nga là nhiều khi muốn tạo một cái gì đó để cho anh quan tâm hơn, hay là giống như là muốn làm cho cuộc sống vợ chồng có một cái gì đó gọi là Anh hiểu, như chẳng hạn như em nói là anh hiểu là như Nga được cái là cái gì? Nga rất thương anh và quan tâm anh. Coi như là ngày qua ngày, tháng qua tháng, hầu như vợ chồng không gặp mặt nhau luôn á. Vậy đó hả? Anh ở chung một nhà mà anh sáng sớm anh đi làm sớm hay sao? Thì ảnh nhiều khi ảnh về khuya thì ảnh xỉn hay gì đó thì ngủ chung á, ảnh gái lớn thì cỏ nó thức, đâm ra là ảnh sẽ ngủ bên ngoài, chị lại ở bên đây dưới cỏ chờ cỏ ngủ rồi chị mới bắt đầu ngồi đó cứ viết lách cái này cái kia, rồi mình canh cỏ luôn đó, sợ nó lăn. Tại có lần nó cũng vậy, cái nó không thấy mình, cái nó la lên á, cái mình cảm thấy xót thì mình chờ cho nó ngủ. Hầu như chị canh cho nó gần sáng không à. Anh chị muốn ảnh giảm bớt để quan tâm gia đình xíu. Nhiều khi là cỏ chị nó quên mặt ảnh luôn, ảnh về nó nhìn ảnh nó cũng hổng qua luôn, cái nó nhìn cái nhíu hai chân mày là. Mà hồi trước là nó gặp ảnh là nó đòi, nó gặp là nó đòi. ngày xưa em với anh Tâm đến với nhau bằng cái sự là ảnh cảm thông cho em, ảnh hiểu cho em, chia sẻ cho em. Nhưng mà giống như là càng ngày khi mà lấy nhau về rồi á, bởi vì ảnh quá quan tâm em hiểu điều đó, nhưng mà những cái ảnh làm cho mình cảm thấy là giống như một người thầy anh. Vậy càng ngày em cảm thấy là ảnh khắt khe với em, từ cái việc ăn uống nè, em cũng biết, ảnh biết là em yêu nghề, ảnh muốn em có thân hình đẹp, giảm cân, nhưng mà nhiều khi ảnh ép em tập thể dục quá đáng, rồi ép em nhịn ăn quá đáng. Có những chuyện mà em buồn hằn á mà nói được. Ngoài việc đi hát ra, em làm quản lý vợ em vậy đó. Em kêu vợ em đốc thúc vợ em thì vợ em mới làm. Nhưng mà giống như là mình nói mà cô cũng cãi bướng lắm, kiểu là cô nói là cô không làm, cô không thích. Rồi cũng nhiều khi cô không thích thì giống như em giận nó thôi. Nếu không thích thôi, chồng không làm nữa. Nói bữa trước cái bữa sau thì em cũng phải nói thì nói thôi, chứ mà tới công việc mình bực mình nói cho đã, xong rồi cái qua ngày mai mình cũng phải làm, tại vì vợ mình đi làm mà giờ không có mình thì sao được. Nhiều khi em muốn ảnh đặt ảnh vào em để anh hiểu được cái tâm lý của em, thì có nghĩa là đàn ông nói với đàn ông dễ hơn. Anh cũng biết mà, tại vì thật ra anh cũng muốn mấy lần giảm cân đó chứ, mà không biết sao anh giảm thôi thì từ 60 mấy ký mà giờ lên thành 72 ký luôn đó. Anh nói chung là khi mình ăn thì khi mình nghĩ, nhưng mà anh sẽ hiểu được cái tâm trạng của em, cái người mà khi mà họ thèm ăn cái gì đó. Có cơ hội chị có thể nói cho vợ em để vợ em
có sự suy nghĩ mà để phát triển hơn trong công việc, chứ em là em thấy em nói là hết được rồi đó. Chuyện gia đình của hai chị em mình là hình như bụt nhà không có thiên. Đúng rồi. Mình phải nhờ tương trợ mới được. Di chuyển đến resort Imperial tại thành phố Vũng Tàu và nhận phòng là mình có thể đi ngủ, nghỉ. Trời ơi, còn trẻ quá, thích nghỉ ngủ. Tới rồi. À. Trời ơi. Từ lúc mình đám cưới giờ mình chưa bao giờ ngủ một cái giường đẹp như vậy. Đẹp quá. Wow, đẹp quá. Ôi, biển. Tới nơi rồi. Có cửa đi ra ngoài biển luôn nè. Chà, nghe nói đồn mà chương trình cho mình ở ngàn sao. Nhưng mà cuối cùng mình đã được ở 5 sao. Nghe nói là cái gì mà ngàn sao á, anh sợ là cũng Imperial mà ngủ ngoài cái chỗ mà hồ bơi á, Ghế nằm phơi ghế nắng. nằm phơi nắng á, là nhìn lên ngàn sao trên trời thì hơi kỳ nha. Dạ. Nói chung là hài lòng. Đẹp quá hả? Nhảy lên luôn. Nhảy đi. Đẹp quá chồng hả? Đẹp quá. Giường rất là êm. Cái này gọi là ngủ trong hoa hồng rồi nè. Trời ơi, đẹp quá. Trời ơi, hồ bơi đã quá vậy. Mình ơi, tắm đi mình. Hai cô vợ đi mua sắm. À, chúng ta được đi mua sắm. Hai ông chồng tập gym. Đừng quá nhanh Long. Được, làm được. Trời ơi, ý em nói anh đừng có quá là trời ơi cái tạ có chút xíu mà anh làm gì quá vậy trời. Đối với anh vậy là quá rồi đó. Đừng có nhiều nữa. Trời ơi. Ghê không? Có chút xíu bằng chuồng nó cuồn cuộn luôn. Nên chị mua cỡ nào cũng dính ảnh đó. Ảnh dễ. Với đồ ảnh giờ chị cứ lấy áo thun hay áo sơ mi chị đo cái gang tay chị á. Bé Hằng hay là cái này Hằng? Em thấy màu đó anh thích hơn, anh thích màu nổi hơn á chị. Màu cam, ảnh có màu vàng mà chưa có màu cam. Lấy màu cam đi. Lấy cái này phải size nhỏ hơn xíu đi, tôi thấy ép. Thường á thì anh Tâm là đi hát nhiều hơn, mà ảnh mặc những cái bộ đồ phải là may theo cái kiểu ca sĩ, mà ở đây không thể nào lựa đồ ca sĩ cho ảnh được. Tính anh Long ngược hoàn toàn cái tính anh Tâm luôn. Em thì em ăn được một chút xíu của anh Long bên anh Tâm và ngược lại, tại vì anh Tâm móc những cái nọ chỉ biết cái khăn á, nhiều khi cái toilet mình có những cái móc thì em móc bên đây móc cho nó nhanh, anh không chịu, anh đuổi qua bên đây để anh xếp, mà chỉ biết bốn cái đốc khăn nó phải thẳng băng vậy nè. Nên là quyết định là
Mà anh còn thích cá nữa chứ. Mua những con, anh thích mua những con cá bơi lội nọ, cá thật á. Mà em kiếm thì bây giờ không có cá, chắc em kiếm một cái món quà lưu niệm gì đó hay hay đi, tặng cho anh. Cái này là gì vậy ta? Trời, cái này khá là nặng luôn á chị.